Bạn đã bao giờ rơi vào tình huống này chưa? Đêm muộn, bụng cồn cào, bạn ăn thêm một chút với suy nghĩ rất đơn giản, ăn cho đỡ đói để dễ ngủ. Mọi thứ lúc đó có vẻ ổn. Dạ dày bớt cồn cào, cơ thể thư giãn hơn và bạn chìm vào giấc ngủ. Nhưng rồi sáng hôm sau, khi thức dậy, thay vì cảm giác nhẹ nhõm và tràn đầy năng lượng, cơ thể lại nặng nề, uể oải. Thậm chí, bạn còn thấy đói nhanh hơn, thèm ăn nhiều hơn và cảm giác mệt mỏi kéo dài suốt buổi sáng. Câu hỏi đặt ra là, tại sao ăn khuya để đỡ đói, nhưng kết quả lại là mệt hơn và thèm ăn hơn? Nhiều người cho rằng đó là do ăn sai thứ, do thiếu ý chí hay do cơ địa. Nhưng khoa học cho thấy vấn đề không nằm ở sự yếu đuối hay kỷ luật cá nhân. Vấn đề nằm ở chỗ ăn khuya đi ngược lại cách cơ thể con người được lập trình về mặt sinh học. Ăn khuya không đơn thuần là một thói quen. Nó là một tín hiệu sinh học mạnh, có khả năng kích hoạt hàng loạt phản ứng âm thầm trong cơ thể, từ hệ tiêu hóa, hormone đói, no, đường huyết cho đến chất lượng giấc ngủ. Và đáng chú ý hơn cả, cơ thể không quên bữa ăn khuya đó, ngay cả khi bạn đã ngủ đủ 7 hay 8 tiếng. Trong đời sống hiện đại, ăn khuya trở nên vô cùng phổ biến. Người tập thể thao về muộn, người làm việc ca đêm, người căng thẳng, mất ngủ, người đơn giản chỉ muốn ăn một chút để dễ ngủ hơn. Ăn khuya được xem như một giải pháp nhanh cho cơn đói, nhưng các nghiên cứu y học cho thấy đó là một giải pháp ngắn hạn, có thể dẫn đến những hệ quả dài hạn. Để hiểu vì sao ăn khuya lại tạo ra nghịch lý như vậy, cần nhìn vào cách cơ thể con người vận hành theo nhịp sinh học. Hệ tiêu hóa của chúng ta không hoạt động một cách ngẫu nhiên. Nó tuân theo một đồng hồ sinh học nội tại, được đồng bộ với chu kỳ sáng, tối của tự nhiên. Vào ban ngày, khi cơ thể được thiết kế để hoạt động, hệ tiêu hóa làm việc hiệu quả nhất. Dạ dày tiết nhiều axit hơn, nhu động ruột mạnh hơn, gan, tụy và túi mật phối hợp nhịp nhàng để xử lý thức ăn. Đây là khoảng thời gian cơ thể sẵn sàng tiếp nhận, tiêu hóa và chuyển hóa năng lượng. Ngược lại, khi đêm xuống, cơ thể bắt đầu chuyển sang chế độ nghỉ ngơi. Quá trình tiết axit dạ dày giảm dần, nhu động ruột chậm lại, hoạt động của enzyme tiêu hóa và mật kém hiệu quả hơn. Gan và tụy ưu tiên các chức năng phục hồi, tái tạo hơn là xử lý thức ăn. Khi ăn khuya, bạn đang đưa thức ăn vào một hệ thống vốn không được thiết kế để làm việc ở thời điểm đó. Điều này giống như ép một nhà máy đã tắt đèn, công nhân đã nghỉ ca, phải bật máy chạy lại giữa đêm. Thức ăn vì thế lưu lại lâu hơn trong dạ dày và ruột. Quá trình tiêu hóa kéo dài sang cả thời gian ngủ. Hệ quả của việc này không phải lúc nào cũng biểu hiện ngay lập tức. Nhưng vào sáng hôm sau, nhiều người cảm nhận rõ cảm giác đầy bụng, nặng người, khó chịu dù bữa ăn khuya hôm trước không quá nhiều. Theo tổng hợp các nghiên cứu sinh lý học và tiêu hóa được công bố trên PubMed và các tạp chí y khoa, ăn khuya có liên quan đến tình trạng khó tiêu, cảm giác uể oải khi thức dậy và suy giảm cảm giác tỉnh táo vào buổi sáng. Điều đáng nói là dù ngủ đủ thời gian, cơ thể vẫn không được nghỉ ngơi đúng nghĩa. Trong lúc bạn ngủ, hệ tiêu hóa vẫn phải tiếp tục làm việc. Điều này tiêu tốn năng lượng và làm giảm hiệu quả phục hồi của các hệ cơ quan khác. Nhưng tiêu hóa mới chỉ là phần nổi của tảng băng. Một trong những tác động sâu sắc nhất của ăn khuya nằm ở hệ thống hormone điều chỉnh cảm giác đói và no. Trong điều kiện sinh lý bình thường, ban đêm là thời điểm hormone leptin, hormone tạo cảm giác no, tăng cao. Leptin đóng vai trò như một tín hiệu an toàn, giúp não bộ hiểu rằng cơ thể đã đủ năng lượng và không cần tiếp tục ăn khi ngủ. Nhờ đó, con người có thể ngủ xuyên đêm mà không bị cơn đói đánh thức. Tuy nhiên, khi ăn khuya, sự cân bằng này bị xáo trộn. Các nghiên cứu trên PubMed cho thấy ăn muộn có thể ảnh hưởng đến hoạt động của leptin và đồng thời làm tăng hoạt động của ghrelin, hormone kích thích cảm giác đói. Đây chính là nguồn gốc của nghịch lý. Ăn khuya để đỡ đói, nhưng lại khiến cơ thể thèm ăn nhiều hơn vào ngày hôm sau. Thay vì dập tắt cơn đói, ăn khuya vô tình dạy cơ thể rằng thời điểm ban đêm vẫn là lúc cần tiếp nhận năng lượng. Não bộ ghi nhận tín hiệu này và điều chỉnh lại hệ thống hormone theo hướng khiến cảm giác đói xuất hiện sớm hơn, mạnh hơn vào sáng hôm sau. Nhiều người nghĩ rằng ăn khuya chỉ có hại vì ăn nhiều hoặc ăn đồ không lành mạnh. Tuy nhiên, khoa học cho thấy thời điểm ăn cũng quan trọng không kém thứ bạn ăn. Cùng một loại thực phẩm, nhưng khi ăn vào ban đêm, cơ thể có thể phản ứng khác do nhịp sinh học đã thay đổi. Một hiểu lầm khác là cho rằng ăn khuya chỉ gây vấn đề nếu diễn ra thường xuyên. Trên thực tế, ngay cả những bữa ăn muộn không đều đặn cũng có thể tạo ra cảm giác mệt mỏi hoặc đói sớm vào ngày hôm sau, đặc biệt khi kết hợp với căng thẳng và thiếu ngủ. Điều này không có nghĩa là mỗi lần ăn khuya đều gây hại rõ rệt. Nhưng nó nhấn mạnh một điểm quan trọng, cơ thể phản ứng với ăn khuya không chỉ dựa trên lượng thức ăn mà còn dựa trên thời điểm và trạng thái sinh học lúc đó. Song song với đó, khả năng kiểm soát đường huyết của cơ thể vào ban đêm cũng kém hơn. Theo các tài liệu từ CDC và các nghiên cứu về sinh lý chuyển hóa, độ nhạy insulin, khả năng của tế bào đáp ứng với insulin giảm vào ban đêm. Điều này có nghĩa là cùng một bữa ăn, nhưng nếu ăn khuya,
đường huyết có xu hướng tăng cao hơn và kéo dài hơn so với khi ăn vào ban ngày. Về mặt sinh học, đây là một phản ứng dễ hiểu. Cơ thể không mong đợi phải xử lý lượng lớn glucose vào ban đêm. Khi ăn khuya diễn ra thường xuyên, sự dao động bất thường của đường huyết có thể tạo áp lực lên hệ thống chuyển hóa. Các nghiên cứu quan sát cho thấy ăn khuya thường xuyên có liên quan đến rối loạn chuyển hóa, tăng nguy cơ kháng insulin và tích mỡ nhiều hơn. Đây là mối liên hệ thống kê, không phải chẩn đoán hay kết luận cá nhân, nhưng đủ để giới khoa học coi ăn khuya là một yếu tố nguy cơ cần lưu ý. Không dừng lại ở đó, ăn khuya còn tác động trực tiếp đến chất lượng giấc ngủ. Giấc ngủ không chỉ là việc nằm đủ số giờ trên giường, đó là một quá trình sinh học phức tạp, đòi hỏi sự phối hợp nhịp nhàng giữa hệ thần kinh, hormone và chuyển hóa. Khi ăn khuya, đặc biệt là các bữa ăn giàu chất béo, nhiều đường hoặc chứa caffeine, cơ thể phải duy trì trạng thái bán hoạt động trong lúc ngủ. Nhiều nghiên cứu cho thấy ăn muộn có liên quan đến thời gian ngủ ngắn hơn, giấc ngủ chập chờn và giảm tỷ lệ các pha ngủ sâu. Hệ quả là dù ngủ đủ giờ, chất lượng giấc ngủ vẫn suy giảm. Sáng hôm sau, cảm giác mệt mỏi kéo dài, khả năng tập trung kém và nhu cầu ăn uống tăng lên để bù đắp cho sự thiếu hụt năng lượng do giấc ngủ kém chất lượng. Ở thời điểm này, một vòng lặp sinh học bắt đầu hình thành. Ăn khuya, tiêu hóa kém, rối loạn hormone, giấc ngủ kém, mệt mỏi, thèm ăn nhiều hơn và rất dễ lặp lại hành vi ăn khuya vào tối hôm sau. Đây không phải là vấn đề của ý chí hay động lực cá nhân. Đây là cách sinh học vận hành khi bị đặt vào một bối cảnh không phù hợp. Chính vì vậy, các tổ chức y tế và chuyên gia dinh dưỡng thường đưa ra những khuyến cáo mang tính phòng ngừa. Dựa trên tổng hợp nghiên cứu, nhiều khuyến nghị cho rằng nên kết thúc bữa ăn ít nhất khoảng 2 tiếng rưỡi đến 3 giờ trước khi đi ngủ. Việc duy trì nhịp ăn uống đều đặn và ban ngày giúp đồng bộ lại nhịp sinh học của hệ tiêu hóa và hormone. Trong những trường hợp buộc phải ăn muộn, việc lựa chọn các thực phẩm nhẹ, dễ tiêu được xem là cách để giảm bớt tác động tiêu cực. Cuối cùng, điều quan trọng nhất cần ghi nhớ là ăn khuya có thể mang lại cảm giác no trong vài phút, nhưng cơ thể sẽ phải trả giá bằng sự mệt mỏi và cơn đói kéo dài vào ngày hôm sau. Đây không phải là sự trừng phạt, mà là phản hồi sinh học của một hệ thống luôn cố gắng duy trì cân bằng. Sinh học không thể bị thương lượng. Khi hiểu được điều đó, chúng ta không còn nhìn ăn khuya như một thói quen vô hại, mà như một tín hiệu mạnh mẽ có khả năng ảnh hưởng đến toàn bộ trạng thái năng lượng, chuyển hóa và giấc ngủ. Nếu bạn quan tâm đến cách cơ thể con người thực sự vận hành dưới góc nhìn khoa học, từ ăn uống, tập luyện, giấc ngủ cho đến các vấn đề chuyển hóa và sức khỏe lâu dài, hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Đăng ký kênh không phải để tìm giải pháp thần kỳ, mà để xây dựng tư duy sức khỏe đúng đắn, lâu dài và bền vững. Nội dung trong video này chỉ mang tính chất tham khảo và giáo dục khoa học, được tổng hợp từ các nghiên cứu và khuyến cáo y khoa hiện có. Video không nhằm mục đích chẩn đoán, điều trị hay thay thế tư vấn y tế cá nhân. Mỗi người có thể trạng, bệnh nền và bối cảnh sinh hoạt khác nhau. Vì vậy, nếu bạn có vấn đề sức khỏe cụ thể, hãy trao đổi trực tiếp với bác sĩ hoặc chuyên gia y tế được cấp phép.